Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Có thể nói cái tôi của chúng ta nó được hình thành bởi nhiều cái chất liệu khác nhau. Những cái hiểu biết của chúng ta từ những cái kinh nghiệm tích lũy cho đến những cái kiến thức tích lũy, đó là một phần của cái tôi. Những kiến thức và những trải nghiệm. Rồi tất cả các mối liên hệ tình cảm mà mình thiết lập cũng là một phần của cái tôi. Cha tôi, mẹ tôi, gia đình tôi, vợ tôi, chồng tôi, con tôi, rồi bạn bè tôi, những người thân yêu của tôi và cái của tôi, nó hình thành ra cái tôi. Và trong cái bản năng tự nhiên thì ai cũng muốn nắm giữ tất cả các đối tượng thân yêu của mình hết, trừ phi tất cả các mối liên hệ đó, các đối tượng đó có vấn đề, họ không thương mình nữa, họ chống đối lại mình, họ gây khó khăn cho mình, thì mình sẽ giãn ra, mình sẽ tránh né, mình sẽ loại trừ, mình sẽ chấm dứt các mối liên hệ đó. Và trong bản năng tự nhiên, cái gì mà nó phục vụ được cho cái tôi đó thì chúng ta sẽ giữ cái chất liệu đó, giữ cái mối liên hệ đó. Còn cái gì mà nó tổn hại cho cái tôi đó thì chúng ta phải tránh né và loại trừ. Đứng trên bản năng tự nhiên thì đó là cái chuyện tự nhiên. Nhưng mà như đã nói từ đầu là tại vì chúng ta muốn hướng tới những cái giá trị nó cao thượng hơn, sâu sắc hơn. Đó là mình muốn có một cái liên hệ thương yêu bền vững. Mình muốn được thương yêu làm sao mà cho nó có hạnh phúc, cho nó có tự do. Chứ không phải thương yêu chỉ là sự thỏa mãn cảm xúc thôi. Thương yêu không phải là một sự trao đổi về cảm xúc, mà thương yêu nó là một sự hiến tặng, là một sự sẻ chia, là một sự tùy thuận, là một sự buông xả. Thì mình phải học rất là nhiều, mình phải luyện rất là nhiều, và mình phải dành rất nhiều thời gian để tìm hiểu cái tôi của mình ít nhất nó đang như thế nào. Và trong cái quá trình hành thiền Vipassana thì Đức Phật có dạy là bạn ơi, bạn có biết cái nơi nào mà nó đưa tới khổ đau không? Khổ đau nó đến từ đâu không? Và trong sự giác ngộ Đức Phật thì Đức Phật thấy rằng khổ đau nó đến từ bên trong. Và hạnh phúc thì nó đến từ đâu? Hạnh phúc nó cũng đến từ bên trong. Có thể những nghịch duyên, nghịch cảnh bên ngoài đó nó cũng gây ra khổ đau cho chúng ta. Chúng ta từng thấy như vậy, chúng ta từng tin như vậy. Nhưng mà Đức Phật nói thật ra tất cả những cái bên ngoài nó đóng vai trò phụ thôi, nó chỉ là tác nhân. Nhưng mà tác giả chính đó, nguyên nhân chính yếu là ở bên trong chúng ta. Khi chúng ta sinh ra là một con người thì tự nhiên có tham sân và si. Tất cả những cái đó là một phần của cái tôi, là phần đại diện chính của cái tôi luôn đó. Và khi mà tham sân si nó hoạt động ở một cái mức mà mình không kiểm soát được, nó quá lớn. Có thể là do mưu sinh, có thể là do tranh đấu quá nhiều với cuộc sống, có thể có nhiều biến cố xảy ra trong cuộc đời đó mà mình vô tình để cho tham sân si của mình nó quá lớn, đến nỗi là mình còn phải chịu thua nó. Thì mà chịu thua rất là nhiều lần, nhiều phen lắm. Mà mỗi lần mình thất bại có nghĩa là mình đã rước khổ đau vào người mình rồi. Khổ đau nó đến từ việc mình chống lại, phản ứng lên tất cả những điều kiện mà mình cho là không phù hợp, không như ý, không nuôi dưỡng, hoặc là có tính chất hủy diệt. Nhưng mà nhiều khi bản chất nó không hẳn là như vậy. Khi mà mình chống lại một cái điều bất như ý đó thì khổ đau nó xuất hiện. Nghĩa là những điều bất như ý nếu nó có xuất hiện mà mình không chống, mình chấp nhận nó đi, từ từ rồi mình hóa giải sao? Chấp nhận trước đã, đừng chống nữa, thì khổ đau không xuất hiện. Nghĩa là có sự khác biệt rất là lớn giữa những nghịch cảnh, những điều bất như ý với khổ đau. Nếu bất như ý chỉ là bất như ý, không chống, chấp nhận, thì khổ đau không xuất hiện. Nhưng tại sao không chống?
Tại vì mình trải nghiệm nhiều rồi. Trống cũng vậy hả? Tránh vỏ dưa thì cũng gặp vỏ dừa hả? Trống bữa nay thì ngày mai nó cũng mọc ra nữa. Cũng có thể chống được thì cứ chống, né được thì cứ né, loại trừ được thì cứ loại trừ. Nhưng mà mình kinh nghiệm rồi mình thấy không loại trừ hết được. Các bậc thiền sư nói rằng là cuộc đời này rất nhiều chông gai, bạn không thể dọn dẹp hết được. Bạn không thể né cái người này để chạy tìm người khác. Bạn không thể né từ căn nhà này chạy qua căn nhà khác. Bạn không thể né từ tiểu bang này qua tiểu bang khác, quốc gia này qua quốc gia khác. Bạn chạy cả cuộc đời thì khổ đau vẫn bắt kịp bạn. Tại vì khổ đau là ở bên trong. Cái tôi lồng lộn của bạn là ở bên trong. Nó đang mất sự kiểm soát, nó đang thao túng mọi quyền hành. Thì bạn phải xử nó. Bạn phải giải quyết cái bên trong. Bạn thử làm đi. Bạn quay về ngồi chơi với nó, tìm hiểu nó, yêu thương nó. Và kể cả khi mà nó có hung hăng, nó có gầm rú, nó có la hét, nó có lồng lộn lên, thì bạn cũng đừng có chấp giận. Tại vì nhờ như vậy mà bạn sống sót được. Nhờ như vậy mà đem về rất nhiều tiền, quyền lực cho bạn được. Kể cả chinh phục được rất nhiều người. Thì bạn đừng có trách giận bản năng của mình, trách giận cái tôi của mình. Bạn cần có một cái thái độ đúng. Đó là quay về chấp nhận. Chấp nhận không có nghĩa là thỏa hiệp, không có nghĩa là để nguyên như vậy mãi. Chấp nhận có nghĩa là không chống nữa, hòa bình, bắt tay để giúp đỡ lẫn nhau. Thì trong cái sự quay về đó, có thể bạn sẽ tìm thấy những cái dấu vết ở trong tâm hồn, những vết thương trong tâm hồn, những sự đổ vỡ bệ rạc ở bên trong. Để rồi bạn mới hiểu ra được tất cả những khổ đau đó, phần lớn mà nói một cách triệt để như Đức Phật đó là do chính nó, tâm của mình, chính tâm của mình mà nó tạo ra tất cả. Cho nên Đức Phật nói là quan sát tâm là công việc chính của thiền sinh. Quan sát cái tôi của mình, bản ngã của mình là công việc chính của một thiền sinh. Nhưng mà quý vị biết không, quan sát nó khó lắm. Hồi đầu mình nhìn vào mình chẳng thấy gì cả, như là một màn sương mù dày đặc. Nhưng mà mình kiên nhẫn, mình tiếp xúc rất là nhiều lần, rồi từ từ mình cũng nhận dạng ra được hình bóng sơ sơ của cái tôi của mình như thế nào. Nhưng mà Đức Phật khuyên chúng ta đó, trước khi có thể tiếp xúc cái thứ khó nhằn đó thì bạn phải học cách tiếp cận những cái khác. Nó dễ hơn, mà nó cũng thuộc về cái tôi của bạn, đó là thân thể của bạn. Học quan sát thân, hay gọi là quán thân. Muốn tìm hiểu về cái tôi thì trước hết bạn phải học dừng lại, bớt hướng ra bên ngoài. Tại cái tôi là nó ở bên trong, và đó là hang ổ của gây ra mọi khổ đau, mà cũng là nơi tạo sinh ra hạnh phúc. Tại vì hết chống đói nữa, hết mong cầu nữa là hạnh phúc, là niết bàn. Vì vậy cho nên là học cách để tiếp cận trở lại cái tôi của mình. Mà cái phần cạn của cái tôi đó là cơ thể của mình. Đó là lý do tại sao chúng ta phải hành thiền từ những bài cơ bản nhất. Đó là học tiếp xúc với bước chân của mình, tiếp xúc với hơi thở của mình. Cái tập ngồi thật là yên để thấy những cái phản ứng ngấm ngầm ở bên trong. Sự cục cựa, ngọ quậy của bản ngã nó thể hiện qua một vài cái cảm thọ khó chịu, dễ chịu. Lần mò mình mới thấy được cơn giận, những nỗi buồn le lối, những nỗi cô đơn, những phản ứng đáp trả, những cái uất hận ở bên trong. Tất cả những cái thứ đó đều là cái tôi. Cái tôi của quý vị bé nhỏ hay là to đùng? Quý vị có thấy nó chưa? Nếu mà chưa thấy nó, chưa biết gì về nó hết, mà thương người nào, chắc chắn sẽ làm khổ người đó. Chắc chắn.
Mặc dù mình rất là thương người đó, mình hứa với lòng là khi mình đưa người đó vào trong cuộc đời của mình thì mình chỉ cho hoa thơm trái ngọt thôi, cho những gì tốt đẹp nhất cho cuộc đời người đó. Nhưng mà bản ngã mình nó đâu có chịu, cái tôi của mình nó không đồng ý điều đó. Có lúc nó thỏa hiệp, nó chịu, nhưng mà có lúc nó điên cuồng lên, nó không chịu. Có lúc nó chỉ muốn thương nó thôi, nó chỉ muốn nghe lời nó thôi, nó chỉ muốn đi theo những cái mong muốn, những cái thấy của nó thôi, chứ nó không có muốn chia sớt, không có muốn san sẻ, không có muốn hòa hợp với bất cứ đối tượng nào hết. Đó là vấn đề của cái tội. Giá như mà chúng ta được có một cái nền văn hóa, một cái nền giáo dục mà ở đó từ hồi còn nhỏ đó, chúng ta đã ý thức được cái tôi của mình. Nó thể hiện rõ rệt qua những cái sự mong muốn, những cái mong cầu, những cái phản ứng đáp trả. Đó là hai cái nổi bật chút. Để rồi chúng ta có một cái kỹ năng nhất định nào đó, ít nhất chúng ta có một cái ý thức biết rằng có một cái con quái thú ở bên trong, và nó sẵn sàng bước ra để thao túng mọi cái nhận thức và cảm xúc của chúng ta. Có vẻ như là trong chúng ta nó có tới hai con người. Một con người rất là dễ thương, con người cực kỳ khó thương. Một con người có thể muốn thiết lập mối liên hệ với những người xung quanh, muốn thương, muốn cho, muốn chia sẻ, muốn tùy hỷ, muốn buông xả. Nhưng mà có một con người khác chấp. Nó sẵn sàng đóng kín trái tim lại nếu mà bị xúc phạm, và sẵn sàng loại trừ những đối tượng mà mình hết lòng hết dạ thương yêu một thuở, để nó được tự do, để nó được thoải mái. Trong chúng ta dường như là có hai con người. Thì thật ra là Đức Phật cũng nói là trong chúng ta nó cũng có những hạt giống tốt và những hạt giống không tốt, hạt giống thiện và bất thiện, và tùy vào cái cách sống của chúng ta mà cái hạt giống nào được nuôi dưỡng nhiều hơn. Có thể nói cái tôi của chúng ta nó lớn hay là nó nhỏ đó, nó tùy thuộc vào ba yếu tố cơ bản. Một, có thể là do di truyền. Trong di truyền là tự nhiên là mình có cái tôi nó to đùng sẵn rồi. Nó ngộ vậy, giờ đối thừa ai bây giờ? Đâu phải tại tôi đâu, tại ba mẹ tôi chứ bộ, tại ông bà tôi chứ bộ, tại tổ tiên của tôi chứ bộ. Đối thừa như vậy là cũng được, nhưng mà nó không có hoàn toàn đúng. Là tại vì nó còn ảnh hưởng yếu tố thứ hai, đó là cái quá trình lớn lên. Mình sống trong những cái môi trường như thế nào, và cái ý thức của mình về cái việc chăm sóc cái tôi của mình nó đến sớm hay chậm, mà mình để cho cái tôi mình nó lớn hay là nhỏ. Kể cả khi mà bạn thành công quá sớm, có những thành tựu quá sớm, có nhiều tài năng được công nhận, được kính trọng, thì nghiễm nhiên cái tôi của bạn nó sẽ lớn. Trừ phi hồi còn nhỏ bạn đã được nhắc nhở, đã được hướng dẫn cách chăm sóc cái tôi của mình qua cái cách là học cách khiêm nhường, học cách lễ độ, học cách biết tôn trọng những người khác, và luôn sống với lòng biết ơn. Thì tất cả những cái sự thực tập đó đều có tính chất thuần phục cái tôi của mình. Rồi gì nữa, chúng ta nếu mà đi qua những cái biến cố lớn trong cuộc đời đó, trời giáng cho một cú, ngã lăn đùng ra, tan tác, tưởng như đã chết rồi, nhưng mà chưa chết, sống lại với cái tôi tổ bố luôn. Ủa sao kỳ vậy? Thất bại mà cũng bản ngã to là sao? Tại vì thất bại thì không biết tin vào đâu. Thất bại thì bản năng tự vệ cao hơn nữa, và thất bại có thể đưa tới những tổn thương trong tâm hồn. Mà càng tổn thương thì càng có ý thức tự vệ chính mình. Tại vì mình nhìn thấy ai cũng coi thường mình hết, ai cũng có ý muốn hãm hại mình hết.
Cho nên cái tôi một cách rất là tự nhiên nó phải hoạt động dữ dội ở tần suất rất là cao để nó bảo vệ cho chính nó. Nghĩa là khi chúng ta rơi vào những cái hội chứng về tâm lý, có những cái vết thương trong tâm hồn, thì cái tôi của chúng ta phải gọi là ngoài tầm kiểm soát. Khi mà nó điên lên rồi thì cái gì nó cũng có thể dám làm. Tại vì nó không có sự can dự của lý trí, của sự hiểu biết. Cho nên không phải là do bạn có nhiều tài năng, do bạn đẹp, do bạn thành công là bạn có cái tôi lớn. Mà kể cả khi bạn thất bại, bạn bị tổn thương tâm lý, thì cái tôi của bạn nó vẫn lớn như thường. Mà thậm chí nó còn lớn hơn những cái người thành công nữa. Cho nên vấn đề bây giờ là mình không phải đi tìm hiểu cái tôi của mình nó lớn hay là nó nhỏ. Lớn thì nó cũng đã lớn rồi, nó hơi lớn thì nó cũng đã hơi lớn rồi, hoặc là lớn tới mức khủng khiếp thì nó cũng đã như vậy rồi. Mình không thể ước ao, mình không có thể mong cầu để cho nó xẹp xuống lại được. Mình phải học cách để chăm sóc nó thôi. Tức là khi mình thiết lập một cái liên hệ thương yêu đó, thì mình rất là ngó lơ cái tôi của mình. Mình chỉ canh me bên kia thôi. Vậy hắn làm gì, nhắn tin cho ai, đi đâu, còn thương mình nữa không, có thương nhiều không, có chung thủy không, có nghĩ gì tới tương lai của hai đứa chưa. Chớ ít khi nào mà khi mình thương một người nào mà mình quay về mình canh me chính cái tôi của mình hết. Chắc cũng có nhưng mà nó rất là ít. Có thể nói cái ngày mà bạn từ giã chính mình một cách thẳng thừng nhất, một cách dứt khoát nhất, chính là cái ngày bạn rước người ấy vào trong cuộc đời của bạn. Cái ngày đó bạn bắt đầu quên, chính thức quên bản thân bạn, để bạn thương một người. Thương một người cũng có nghĩa là bắt đầu bỏ rơi chính mình. Và cái tôi nó bắt đầu nó hiểu rằng mình phải làm cho người kia có hạnh phúc. Để làm gì? Để họ làm cho mình có hạnh phúc. Hồi trước khi mà mình thương một người nào thì cái tôi đó có thể nó hiểu khác. Mình có thể tự làm cho mình có hạnh phúc. Mình chơi thể thao mình có hạnh phúc rồi. Mình đi bộ một mình đọc một cuốn sách hay, uống một tách cà phê, ngồi nhìn mây chiều, làm một việc gì đó mình ưa thích, có ý nghĩa là có hạnh phúc. Mà khi mình đưa người ấy vào trong cuộc đời mình thì mình không thể làm như vậy được nữa. Cái tôi nó bắt đầu có cái sự vướng mắc, nghiện ngập. Nghĩa là một người phải sở hữu một cái tôi bé nhỏ. Một cái tôi bé nhỏ là một cái tôi biết nhường nhịn người khác, biết bao dung trước những cái lầm lỡ của người khác, biết tôn trọng người khác. Một cái tôi bé nhỏ là một cái tôi có dung lượng trái tim lớn. Có phải không? Tức là mình chấp nhận được những cái khiếm khuyết, những lầm lỡ của người khác gây ra đó cho chính mình, thì mình phải có một cái dung lượng trái tim rất là lớn thì mình mới làm được. Hoặc là một cái tôi bé nhỏ là một cái tôi luôn có khuynh hướng muốn đem lại lợi ích cho người hơn là cho mình, đem lại hạnh phúc cho người nhiều hơn là cho mình. Chớ không phải là mình đem tới hạnh phúc cho người để người đem lại hạnh phúc cho mình ha. Tức là một cái tôi bé nhỏ trong cái thương yêu đó, nó ít điều kiện lắm. Tôi nói ít thôi, chứ không thể nào mà không điều kiện được. Tại vì nếu không điều kiện thì mình thành Bồ Tát, mình thành Phật mất rồi. Ít điều kiện. Ít nhất là mình ít điều kiện hơn cái người kia. Họ đặt ra hàng loạt điều kiện nhưng mà mình ít hơn. Tức là mình phải thế này, thế kia, thế nọ thì họ mới thương mình. Còn mình thì có một ít điều kiện thôi. Ví dụ như là họ đừng có tấn công mình, đừng có xúc phạm mình, là mình sẽ thương họ. Chứ không cần họ phải phục dịch cho mình, họ không phải mang quà quý giá tặng cho mình, không phải là hy sinh lao lực gì cho mình hết. Mình chỉ cần người đó đừng có coi thường mình hay đừng có xúc phạm mình thì mình sẽ thương họ. Thì những điều kiện như vậy là
có thể chấp nhận được chứ. Và nếu một cái tôi mà có thể làm được điều đó thì đó phải là một cái tôi rất là vững chãi. Vững chãi và bao dung. Đó là hai cái tên gọi để phác họa hai cái nét rõ nhất của một cái tôi bé nhỏ. Một cái tôi bé nhỏ, xin nhắc lại, là luôn có khuynh hướng đem tới những giá trị tốt đẹp cho người mình thương yêu, hơn là đòi hỏi rút tỉa. Và một cái tôi như vậy gọi là một cái tôi vững chãi. Vì tôi vững rồi, cho nên tôi không có cần nhiều ở cái bên ngoài nữa. Nhưng mà tôi không vững á, thì tôi sẽ đòi, tôi sẽ rút tỉa, tôi sẽ bắt anh, tôi sẽ bắt em phục dịch cho những cái yêu cầu của tôi. Thì đó gọi là một cái tôi to lớn. Cái tôi to lớn là muốn kiểm soát tất cả, muốn nắm quyền tất cả, muốn được thỏa mãn từ cái sự phục dịch, tuân lệnh của các đối phương. Vậy thì nếu mà một cái tôi bé nhỏ thì bản thân nó không cần, hoặc là ít cần. Nếu mà bạn có một cái xuất phát điểm thương một người nào, bạn đang rất là vững chãi, thì bạn thương người nào thì bạn ít khi nào đòi hỏi người đó phải thế này, thế kia, thế nọ lắm. Nó ngộ vậy đó. Cũng có thể là chúng ta đã có những cái trải nghiệm đó, nhưng mà rất ít. Khi mới bắt đầu quen nhau, thương nhau, đâu có dám đòi hỏi gì đâu. Đòi hỏi sao quen được. Giả bộ, anh không có điều kiện nào hết. Thương một cách vô điều kiện. Chắc là chúng ta quen nhau từ trong tiền kiếp, cho nên gặp nhau là thương thôi, chứ không có điều kiện gì cả. Sống thử đi, rồi biết có điều kiện hay không. Thậm chí là có rất nhiều điều kiện. Mà một trong những điều kiện đó là gì? Cho tôi dựa vào em, hay là cho tôi dựa vào anh. Có thể chúng ta sẽ không gọi được cái tên rõ ràng như vậy đâu, nhưng mà thực chất là như vậy. Mình thương một người nào nhiều khi chỉ để dựa vào người đó thôi. Mình cần một cái cảm xúc từ người đó. Mình cần một cái sự yêu thương chiều chuộng vỗ về từ người đó. Mình cần lấy từ một cái giá trị gì từ người đó mà mình không thể tự tạo được. Thì cái thương yêu này nó mang cái tính rút tỉa. Như vậy là không có điều kiện sao? Không phải cái chuyện mà mình kiếm thật nhiều tiền, mình mang về nhiều danh dự, rồi mình dựa vào người đó thì gọi là mình thương yêu không có điều kiện. Rõ ràng cái điều kiện của mình thậm chí đôi khi nó còn lớn hơn những gì mình cống hiến cho người đó. Tại vì muốn dựa vào một người đó thì cái người kia phải vững lắm thì bạn mới dựa được. Nếu người thương của mình yếu, người thương của mình trồi sụt liên tục, người thương của mình có những cái vết thương tâm lý nữa, thì cái việc mình dựa vào họ là không thành công. Nhưng mà mình đâu có thấy mình đang dựa đâu, mình nói là mình đang yêu thương. Cho nên chúng ta cần phải xét lại rất nhiều lần. Mình đang thương một đối tượng hay mình đang cần một đối tượng? Mình thương người đó tại vì mình thấy những cái giá trị tốt đẹp của người đó, hay là tại vì mình muốn giúp đỡ người đó? Mình thấy người đó xót thương, người đó cần được dẫn dắt, cần được sẻ chia, hay vì mình thương là tại vì mình chỉ cần một cái đối tượng nào đó đáp ứng những cái đòi hỏi của mình thôi. Đối tượng nào cũng được hết, miễn họ đáp ứng được những cái đòi hỏi của mình thì mình thương. Thì cái đó nó không phải là tình thương. Cái đó chỉ là một sự dựa dẫm tình cảm. Mà đến để thương một người chỉ để dựa dẫm thôi thì thu hút quyền lợi về cho cái tôi rồi. Như vậy đâu phải là vì người đâu. Cái đó là vì mình. Mà vì mình nghĩa là vun bồi cho bản ngã, vun bồi cho cái tôi. Dĩ nhiên bạn có quyền vun bồi cho cái tôi, tại vì bạn vẫn là một con người. Nhưng bạn phải ý thức một điều rằng bạn cũng phải vun bồi trở lại cho cái bản ngã, cái tôi của người khác. Bạn phải bảo vệ cho cái quyền lợi của người mình thương đó, thì cái liên hệ đó mới cân bằng được. Và đằng này chúng ta đến với nhau trong một cái tâm thế là chúng ta đang rất là yếu. Và thường yếu mới đến với nhau. Chứ mấy người mạnh ta đi tu hết rồi,
Mấy người mạnh người ta đi làm chuyện công ích cho xã hội hết rồi. Mấy người mạnh người ta đi làm những cái gì người ta đam mê, cái tạo ra những cái tác phẩm giá trị cho cuộc đời hết rồi. Nhưng mà cũng có những trường hợp những người mạnh muốn thương nâng đỡ một người nào đó, chứ không phải là không có. Nhưng mà sao không biết trong quá trình tư vấn tâm lý thì toàn thấy những người đến với nhau là từ hai tâm hồn lạc lõng, cô đơn, buồn chán, chỉ muốn tị nạn tình cảm lẫn nhau thôi. Và đâu có ai nói điều đó phải không quý vị? Người ta cố gắng make up, trang điểm cái tình yêu nó đẹp lung linh huyền ảo. Anh yêu em vì em là người đức hạnh, người dễ thương, rồi em yêu anh vì anh là người có lý tưởng lớn, là người tài năng rồi. Nhưng mà tất cả những cái đó có khi là thật, nhưng mà có khi ẩn sâu bên trong là gì? Là vì người đó có thể cho mình dựa vào được. Cho nên sâu thẳm trong tâm hồn, trong cái xuất phát điểm đã có sự sai lầm. Đáng lẽ ra bạn đang có một tâm hồn tổn thương, bạn đang có một cái trái tim chưa vững chãi, chưa đủ bao dung, thì khoan thương người nào đã. Nhịn sao nổi, tôi ngập tới lỗ mũi rồi mà biểu khoan làm sao được. Mà khoan thì đi đâu, làm sao để thuần phục cái tôi đây? Mình biết mình đang có vấn đề chứ. Có khi mình phớt lờ, có khi mình cũng đối diện và mình cũng ớn với chính mình lắm. Thậm chí là mình còn từng không dám đối diện với chính mình, nhưng mà mình đem người thương vào trong cuộc đời mình. Nè, đối diện với tôi đi. Chắc chắn phải không? Họ phải đối diện với bản ngã to đùng của mình. Thì tự hỏi cái liên hệ đó làm sao mà bền vững, liên hệ đó làm sao mà yên ổn được. Các bạn tư vấn với thầy làm gì? Tại vì thế nào thầy cũng nói rằng nhìn vào bản ngã của bạn đi, nhìn vào cái tôi của bạn đi, nhìn vào vết thương của bạn đi. Nó là đầu dây mối nhợ của mọi vấn đề. Dù người kia có không dễ thương như thế nào, dù người kia có khó chịu như thế nào, dù người kia có gây bao chuyện động trời như thế nào, thì cái cơ bản vẫn là cái tôi của bạn. Nếu trái tim bạn lành lặn, vững chãi, đầy bao dung, thì bạn sẽ nhìn vấn đề nó khác đi rất nhiều. Bạn sẽ có một thái độ để xử lý vấn đề đó khác rất nhiều. Cái tôi bạn kìa, tổn thương, quằn quại, mềm nhẹp, tơi tả, khánh kiệt, không còn chút năng lượng nào hết. Một cái tôi như vậy mà đứng trước một cái quan hệ tình cảm, một đối tượng như vậy mà làm sao mà gánh vác nổi, làm sao mà đương đầu nổi. Tôi có nhớ có cái bài thơ từ hồi học lớp 1, lớp 2 gì đó. Bài làm anh khó đấy. Chắc đây chúng biết bài đó ha. Phải đâu chuyện đùa. Rồi gì nữa, nếu em bé ngã thì anh phải đỡ nâng. Rồi có đồ chơi đẹp thì cũng nhường em luôn. Mẹ cho quà bánh thì chia em phần hơn. Rồi thì làm anh khó đấy, nhưng mà ai yêu em bé thì làm được thôi. Khi mà mình đóng vai một người anh á, mình cứ coi người kia là một người em đi. Dù người đó là một người con gái, hay là một người con trai, hay là một cái đối tượng như thế nào đó, mà mình đặt mình vào cái vị trí của một cái người vững hơn, một người tỉnh hơn, một người có nhiều năng lượng hơn đó, thì mình sẽ dễ chấp nhận được người kia. Mà đặc biệt trong một cái liên hệ tình cảm á, cái người nào lớn tuổi hơn, người nào trải nghiệm trong cuộc đời này nhiều hơn, người nào là người đàn ông á, thì cần phải có một trái tim nó nhỉnh hơn đối tượng còn lại, thì liên hệ nó mới bền vững được. Và trong cái thấy của tôi đó, mà tôi có viết trong cái cuốn sách Yêu trong tỉnh thức á, chưa xuất bản thôi. Đó là một cái liên hệ lứa đôi mà bền vững á, thì cái quyền hành thuộc về phía đàn ông nó phải nhỉnh hơn phía nữ một chút xíu. Thay vì 50-50 như là người Tây phương á, thì mình 55-45, hoặc là 60-40. Mà 60-40 là theo tôi là ổn nhất.
Dĩ nhiên là mình không có thể nào mà chia phần trăm một cách chính xác như vậy được, nhưng mà cơ bản là người nữ đó nên nhường quyền về phía nam nhiều hơn một chút, mở ngoặt trừ trường hợp đàn ông đó quá yếu đuối. Đàn ông là một cậu ấm, đàn ông là một rơi vào hội chứng những chàng trai chưa bao giờ chịu lớn. Thì tất nhiên là mình phải, tại vì trong một cái liên hệ thì mình phải có một bên lãnh đạo một bên chứ, phải không? Hay là một con thuyền có tới 2 thuyền trưởng thì con thuyền nó sẽ trôi chồng chành, nó quay đủ thứ hướng hết. Thì bây giờ anh làm thuyền trưởng hay là em làm thuyền trưởng? Và dĩ nhiên là trong cái truyền thống Đông phương của mình, một cách rất là tự nhiên lâu đời là cái quyền hành thuộc về phía đàn ông. Nhưng mà đó là câu chuyện của 20 năm về trước. Còn bây giờ sao tôi không biết. Tại vì bây giờ có rất nhiều nữ doanh nhân thành đạt, thì cái tôi nó cũng không phải là vừa. Vậy thì trong một cái liên hệ tình cảm, nếu mà hai cái tôi nó bằng nhau như vậy đó, thì thế nào cũng có chiến tranh, thế nào cũng có xung đột, và thế nào cũng sẽ thương tật và đổ vỡ. Phải có một cái tôi đó nó nhỏ hơn cái tôi bên kia một chút. Nhỏ hơn có nghĩa là dung lượng trái tim lớn hơn. Đừng có tưởng là bắt nạt được người khác, đừng có tưởng là ra lệnh quyền hành cho người khác, đừng có tưởng điều khiển được người khác là mình ngon lành đâu. Chỉ có những kẻ có cái tôi bé nhỏ, xin lỗi, có cái tôi to đùng thì mới làm như vậy. Còn người có một cái tôi nhỏ đó thì họ có một cái dung lượng trái tim lớn để sẵn sàng chấp nhận những yếu kém, những khó khăn, những lầm lỡ của người khác. Vì thì trong liên hệ của các bạn, ai lãnh đạo ai, và người lãnh đạo có một cái tôi như thế nào? Khi mà bạn chọn cái vai làm anh hay là làm chị người đó, làm chị trong liên hệ vợ chồng thì bạn buộc, tôi nói làm chị cũng có thể chấp nhận được là có những trường hợp người thương của mình, dù là người nam, người đàn ông, nhưng họ có một số cái khó khăn nhất định nào đó. Ví dụ người thương của mình là một cái người tàn tật, một cái người bị trầm cảm, người thương của mình đang thất bại, thì lập tức mình phải nhảy lên cái vai thuyền trưởng chứ, phải không? Chứ không lẽ cứ đùn đẩy cho người đó làm thuyền trưởng mãi, dù người đó đang có khó khăn. Hoặc là người thương của mình có một số cái hạn chế nào đó về mặt tài năng chẳng hạn, nhưng mà họ có một cái trái tim lớn, hay là có những cái đức hạnh nào đó, nhưng mà để lãnh đạo kinh tế gia đình hay là điều hướng cái sinh hoạt gia đình hay là dạy dỗ các con, có thể bạn bước lên vai thuyền trưởng, leader. Thì lúc đó bạn phải tự hiểu rằng mình phải thực tập làm sao để mình có một trái tim rộng lớn, để chấp nhận, để ôm ấp, để sẵn sàng nâng đỡ người thương của mình. Ở đâu ra? Luyện tập. Chỉ có luyện tập thì mình mới có được những khả năng đó, chứ không phải là bà là hồ biến cái tự nhiên trái tim mình đó, vừng ơi mở ra, cái trái tim mình nó mở ra cho mình. Chắc chắn là các bạn ở đây, rất đông các bạn đang làm lãnh đạo một doanh nghiệp, lãnh đạo một nhóm người, lãnh đạo gia đình, lãnh đạo 2 đứa con chẳng hạn. Thì câu hỏi đặt ra là cái tôi của bạn nó như thế nào so với cái tôi của những đối tượng thân yêu của mình, những đối tượng mà mình đang dẫn dắt họ. Thì nếu lỡ như trời sinh ra có sẵn cái tôi to đùng, nếu lỡ trong quá trình lớn lên làm ăn không khéo, để cho cái tôi nó có một cái từ mà tôi đang rất là thích, các bạn trẻ bây giờ dùng gọi là bự chà bá lửa hay gì đó, tức là không nhường một đối tượng nào hết, dữ dằn lắm. Nếu mà lỡ trong cái di truyền của mình đã tiếp nhận rất nhiều gia tài quý giá từ cha mẹ ông bà tổ tiên của mình rồi, nhưng mà xui rủi làm sao cái tôi nó lớn quá, có thể là tài năng được phát hiện sớm, được thể hiện sớm, cái tôi nó lớn theo. Có thể sinh ra đời có vóc dáng người mẫu gì đó là cái tôi nó lớn theo thôi. Tức lẽ sinh ra là phải dìm xuống, dìm mọi tài năng. Nó bây giờ có Việt Nam Got Talent đó, mà nhí nữa, chết, đem tất cả những đứa bé ra để cho người ta bơm cái tôi nó lớn lên. Rồi cái tôi lớn là không có dễ chấp nhận những cái tầm thường, những cái gì nó không thích, những cái gì mà yếu kém. Mà một cái tôi lớn như vậy là khó sống lắm.
khó thiết lập một liên hệ tình cảm lắm, khổ lắm. Cái tôi lớn có nghĩa là tham sân si nhiều, tham sân si dày đặc. Cho nên mình đã lỡ rồi, mình đi tới chỗ này rồi, liên hệ thương yêu nhiều quá rồi, lỡ thương nhiều người rồi, mà cái tôi nó đang lớn, giờ không biết làm sao đây. Chứ mình đâu có ngược thời gian trở về quá khứ được. 30 tuổi rồi mà đụng tới là nhảy dựng, không có điềm tĩnh suy xét gì hết. Hay mà làm trái ý là lồng lộn lên. Tại vì mình luôn được nuông chiều, luôn được phục dịch mà. Tuổi 30 mà ngỡ như trẻ thơ thì thôi, mình phải chấp nhận mình có một cái tôi như vậy. Đừng có ao ước ngược thời gian, đừng có thay đổi quá khứ, đừng có mong muốn thay đổi quá khứ, cũng đừng có trách cha, trách mẹ, trách tổ tiên, trách đời, trách xã hội. Mà mình chỉ có cách quay về để chăm sóc cái tôi của mình. Thì bây giờ mình đang thương những người thương của mình đang có các mối liên hệ tình cảm, thì làm sao mình chăm sóc cái tôi của mình đây? Trong tuệ giác của Đức Phật, và chắc chắn quý vị nếu quan sát thì quý vị cũng cảm nhận được một điều là tất cả mọi thứ trên thế gian này đều là vô thường. Cái gì nó cũng vô thường hết. Một đóa hoa cũng vô thường. Tại vì rõ ràng cái hoa sen này 1-2 ngày nữa thì nó héo úa tàn tạ, rồi 3-4 ngày này, thì có thể đem vứt ra ngoài gốc cây làm phân hữu cơ rồi. Đóa hoa nó không còn là đóa hoa nữa, nó chuyển sang một cái dạng khác. Và vì vô thường cho nên là mỗi ngày chúng ta thấy mình lớn lên. Và cũng có thể là nhờ vô thường mà chúng ta già đi. Tóc đã có nhiều sợi bạc, có nhiều dấu chân chim trên mắt. Nhưng mà nhờ có vô thường thì cơn mưa nó mới dứt. Chứ mà không có vô thường thì mưa hoài, khỏi tới đây luôn. Nhờ có vô thường mà lát thì mình niệm mới ngưng bài pháp thoại, chúng ta không nói hoài cho chết. Nhờ có vô thường thì tuyết nó mới tan, mặt trời nó mới lên, và khổ đau mới có thể chấm dứt được. Chứ nếu mà mọi thứ nó thường hằng, nó còn mãi đó, thì thôi chúng ta khỏi cần phải tu đi. Tại vì tu hoài thì nó cũng vậy thôi. Cho nên không bao giờ có cái gọi là số phận, định số. Nếu các bạn tin vào tuệ giác của Đức Phật, tin vào nguyên tắc vô thường của đất trời đó, thì không có cái gì gọi là bất định hết. Tức là không có gì là cố định hết. Mọi thứ đều là bất định, dịch chuyển liên tục, thay đổi liên tục. Và mọi sự, mọi vật trên cuộc đời này đều như vậy hết. Như vậy thì làm sao chúng ta sống được? Thì một lát nữa trong bài pháp thoại số 2 thì tôi sẽ nói về ý này. Mà ở đây muốn nói rằng là nếu chúng ta dừng lại và quan sát tinh tế, chúng ta sẽ thấy rằng chúng ta vô thường trong từng giây phút. Mà ở trong đạo Phật gọi là trong từng sát na, khoảnh khắc cực nhỏ. Cơ thể cũng vô thường, rồi những dòng cảm thọ cũng vô thường, rồi tâm thức của chúng ta, nó bao gồm những suy nghĩ, những nhận thức và cảm xúc của chúng ta, nó cũng vô thường. Mình mới giận đó, rồi mình bớt giận lại, rồi mình hết giận, rồi mình giận lại nữa. Nó cứ thay đổi liên tục. Mình mới thương đó, rồi bớt thương lại, rồi không thương luôn, rồi trốn luôn, rồi mình đam mê, rồi mình chạy theo, rồi mình bất chấp tất cả, rồi chán nản, rồi bỏ cuộc, rồi đổi đối tượng khác. Có phải vô thường không? Không vô thường sao đổi cái iPhone hoài vậy? Tất cả đều là vô thường. Thì mình phải tận dụng cái nghĩa có vô thường để mình cải thiện con người của mình, để mình thuần hóa cái tôi của mình. Nên là mình tin rằng là mình sẽ tốt hơn. Cái tôi to đùng này rồi nó sẽ bé nhỏ trở lại. Dĩ nhiên là khi mà mình còn yếu đó, thì mình mong muốn đối phương vô thường trước mình đi. Tức là thay đổi đi cho tôi nhờ, rồi tôi từ từ thay đổi sau. Tại vì em khó chịu mà, anh phạm lỗi mà, thì ai
Phạm lỗi ai khó chịu thì người đó phải thay đổi trước chứ. Dĩ nhiên bên kia cũng vô thường mà mình cũng vô thường, phải nhớ điều đó. Chứ không có nghĩa là bên kia vô thường mà mình cố định đâu. Không có cái chuyện mà một thứ gì nó cố định mãi hết. Nó có thể tốt hơn hoặc nó có thể tệ hơn, chứ không bao giờ nó giữ nguyên một trạng thái hết. Chúng ta phải đồng ý điều đó. Vậy thì nếu mà đối tượng bên kia nó vô thường chậm quá đó, chờ hoài mà không chịu thay đổi, mà nó nhích cái chút chút thôi, thì mình vô thường trước đi. Mình phải tạo điều kiện cho cái sự vô thường nó xảy ra. Tức rằng là nếu mà mình đề nghị đối phương thay đổi được thì cứ đề nghị. Thậm chí mình giúp đỡ đối phương thay đổi được thì mình cứ giúp đỡ. Nhưng nếu như đối phương hết sức rồi, đã cố hết sức rồi mà không thay đổi được, thì mình hãy xung phong làm người anh. Dù cái vai đó được thiết lập như thế nào, gọi nhau như thế nào, nhưng mà mình bước lên cái vai của một người có trái tim lớn, có sự vững chãi hơn để chấp nhận thay đổi trước. Thay đổi ở đây là gì? Nới rộng dung lượng trái tim, giảm cái tôi xuống. Thì khi mà mình hạ cái tôi mình xuống, không đòi hỏi nữa, giờ phút này người đó không còn gì cho mình nữa hết, người đó kiệt sức rồi. Mà thật ra mình không cần cái sự đòi hỏi đó. Những cái nguyên tắc, những cái luật lệ mình đặt ra nó không cần thiết trong lúc này nữa. Giờ này đúng với sai nó không có ý nghĩa nữa. Giờ này chỉ làm sao để nâng đỡ được người đó thôi, để cho người đó tỉnh ra, để cho người đó đừng có mặc cảm tội lỗi nữa, để cho người đó có một niềm tin để mà đứng dậy, vươn vai đứng dậy và đi tới. Thì trong lúc này cái mình cần làm đó là cho người đó một niềm tin là mình vẫn còn trân trọng những giá trị của họ. Tại vì khi mà mình phản ứng, mình đáp trả, mình giận hờn, mình nguyền rủa đó, mình vô tình mình đưa ra những cái nhãn hiệu mình dán lên người đó, mà một cái người đang yếu là họ tin liền. Họ tin rằng họ là như vậy. Hồi đầu thì họ tin rằng mình nghĩ về họ như vậy thôi. Trong mắt mình họ không có giá trị gì hết. Nó chỉ là những nhãn hiệu là như vậy thôi. Những nhãn hiệu rất là xấu. Nhưng mà mình lặp đi lặp lại nhiều lần mà với một cái người đang rất yếu như vậy, họ tin luôn. Họ chỉ là như vậy thôi. Thí dụ mình nói họ là một cái kẻ ngu dốt, là một kẻ vô minh, một cái người vô dụng, một cái người trầm cảm, một cái người tâm thần, một cái người phi đạo đức hay gì đó chẳng hạn. Thì một cái người đang yếu là họ bắt đầu họ tin vào điều đó. Khi họ tin như vậy thì họ đâu còn muốn phấn đấu được nữa đâu. Cho nên cái vô thường đôi khi nó ngoài cái tầm hiểu biết của mình, cái mà mình quan sát được. Vô thường khi nó đến, nó kết nối với nhiều nhân duyên ở bên ngoài lắm. Đôi khi nó xảy ra rất là đột ngột. Tu nhất kiếp, ngộ nhất thời mà. Nhiều khi tu cả đời nhưng mà nhiều khi nó ngộ trong. Và người đó trong một cái nhân duyên đủ nào đó, họ bước ra khỏi cái bóng tối một cách dễ dàng. Chứ không phải lúc nào cũng vậy. Đừng tưởng rằng là những lần trước người đó rất là khó thay đổi bản thân họ thì lần này cũng vậy. Lần trước người đó lúc nào cũng bỏ cuộc trong cái công trình chuyển hóa bản thân thì lần này cũng vậy. Phải tin vào vô thường, mỗi lần mỗi khác. Cho nên Đức Phật dạy chúng ta là phải học quan sát đối tượng như chính nó hiện ra trong giây phút này thôi. Đừng có nhìn người thương mình bằng con mắt của quá khứ, bởi những cái dữ liệu của quá khứ. Nhìn trong cái chất liệu nó đang diễn ra của hiện tại. Và mình tin rằng mình cũng vô thường. Mới giận đó, nhưng mình biết rằng cơn giận rồi nó cũng sẽ yếu đi. Những cái bực tức, những cái uất ức, những cái nghi ngờ, những cái sợ hãi, nó cũng là những cái cơn. Nó đến rồi nó sẽ đi. Và khi nó đi rồi thì nó nhường lại cho những cái giá trị tốt đẹp. Trong đó có sự tỉnh táo, trong đó có cái sự bao dung độ lượng, trong đó có cái sự nâng đỡ đối tượng thương yêu của mình. Tại vì mình biết là mình đã từng có những cái chất liệu đó trong con người của mình. Thì cho nên là mình tìm cách quay về để mình vô thường hóa bản thân mình, trợ duyên cho cái vô thường nó xảy ra càng sớm càng tốt.
có một bài hát có hẳn luôn cái chữ vô thường, là bài Đóa Hoa Vô Thường của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Thì cái bài này dài lắm, như là một trường ca vậy, và nó chuyển liên tục. Mà khi mà một lát nữa sẽ có người hát bài này, vì nghe người hát, nghe cái người chơi nhạc đó, nó chuyển liên tục, nó đổi tông liên tục, và cơ bản nó đổi vào tới 7 lần. Và mỗi một lần nó đổi như vậy là diễn đạt một trạng thái vô thường khác nhau. Nó diễn đạt một cái đối tượng thương yêu như là một cái đóa hoa vậy đó. Hồi đầu mình nhìn đối tượng thương yêu mình trên cái hình hài, mình hạt sương mai, mình yêu thích cái đối tượng trên cái hình thức. Rồi tới một lúc nào đó mình lại vượt qua cái giới hạn đó, mình yêu thương đối tượng trong cái giá trị sâu sắc hơn, trong tính cách, trong cái sự hiểu biết, trong cái trái tim của người đó. Rồi người đó cũng giống như là một đóa hoa, cho nên thân và tâm của họ cũng sẽ phải tàn tạ theo thời gian. Và nếu mình muốn mọi thứ nó cố định thì mình sẽ khổ. Mình phải chấp nhận cái quy luật vô thường đó, nó diễn ra tới đâu mình chấp nhận tới đó. Tại vì mình tin rằng cái thấy của mình, cái trí tuệ của mình nó cũng được khai mở, nó cũng vô thường, được lớn dậy. Và mình chấp nhận cái sự vô thường đó, đồng hành cùng với sự vô thường đó, để rồi mình thấy được cái đóa hoa khi nó vô thường thì nó trở về với gốc hoa, nó làm phân hữu cơ để nó tiếp tục cho những cái đóa hoa khác ra đời trong tương lai. Và em cũng vô thường. Và khi mà cái sự vô thường đó nó diễn ra tới mức rằng là em không còn là trong cái hình hài đó nữa, thì em chuyển sang một cái dạng khác. Em sẽ hóa thân vào cuộc đời này, là sương, là gió, là mây, cũng thể là một đóa hoa. Và tôi cũng vậy, tôi cũng vô thường, và nhận thức của tôi cũng vô thường. Tình cảm tôi cũng vô thường. Nhưng mà vô thường không chỉ có nghĩa là tàn tạ, héo hon và chấm dứt, mà vô thường nó còn có nghĩa là lớn hơn, đẹp hơn, hay hơn, rộng lớn hơn. Và khi mà mình nhìn thấy cái sự vô thường nó diễn ra rõ rệt, và thậm chí là khốc liệt như vậy đó, mình không có dám sống hời hợt được. Tại vì một cơn vô thường đến là người kia không còn có mặt cho mình nữa, hoặc là mình không thể có mặt cho người thương của mình nữa. Sáng mai thức dậy, người ấy không còn có mặt với mình nữa, họ đã đi rất xa, thậm chí là không bao giờ quay lại. Thì mình hờn ai, trách ai, oán giận ai, lên án buộc tội ai? Còn ai đâu nữa để mà hơn thua với nhau? Rồi 100 năm nữa, em đâu và tôi đâu. Biển đời đầy sóng gió, còn xô đẩy chia nhau. Rồi 100 năm nữa, em đâu và tôi đâu. Tức là cuộc đời này đã có quá nhiều cái áp lực, có quá nhiều cái sự hơn thua, tranh chấp rồi. Nó xô đẩy mỗi cá thể trong cái xã hội này ơi tả. Mà mình là đồng bọn với nhau, mình là các thủy thủ trên một con thuyền với nhau, mình là những người thương yêu với nhau mà còn xô đẩy nhau chi nữa. Mà tính ra thì chúng ta xô đẩy nhau nhiều hơn là cuộc đời xô đẩy, phải không? Tại vì sao? Tại vì chúng ta thương nhau. Cái gì kỳ vậy? Thương nhau mà lại xô đẩy nhau, mà làm khổ nhau sao được? Nhưng mà đó luôn là sự thật cho những cái tôi quá điên cuồng ngạo mạn, chưa bao giờ được thuần phục. Rồi 100 năm nữa, nói diện 100 năm. Mình sống tới đây rồi, chỉ còn vài chục năm nữa, mà đâu ai dám chắc vài chục năm, phải không quý vị? Vài năm, vài tháng, vài tuần. Người đó có ung thư bên trong làm sao mình biết được, phải không? Người đó đang là một người bị trầm cảm, chưa chắc mình biết được. Hễ trầm cảm rồi thì ý niệm tự tử có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Mà ung thư rồi thì có thể chết bất cứ lúc nào. Khi mà mình ý thức được cái vô thường đó thì chắc chắn là mình không có dám làm khổ nhau. Ít nhất là mình không làm khổ nhau nữa. Còn tử tế hơn nữa, hay hơn nữa là đem đến những giá trị tốt đẹp nhất cho nhau. Không lẽ mình làm khổ cho tới khi người đó phải
phải nhắm mắt xuôi tay, hay là người đó biến ra khỏi cuộc đời mình rồi mình mới tha người đó sao? Và tất cả nó đều trên cái việc là mình bám víu, cố giữ lại ở trong ký ức của mình, ở trong tâm thức của mình, những cái vụng về lầm lỡ của người ấy, chứ không phải là người đó đang làm cái điều đó cho mình. Đức Phật nói chúng ta khổ là vì chúng ta nhớ lại quá khứ, chúng ta sống với quá khứ, chứ ít khi nào mà những cái tình trạng đó, cái khổ đau nó do cái tình trạng nó đang diễn ra trong hiện tại lắm. Dù là ngày hôm qua thì em của ngày hôm qua không phải là em của ngày hôm nay. Vô thường đã xảy ra rồi, em đã nhìn nhận, em đã thừa nhận những yếu kém của mình, em đang cố gắng để thay đổi mà em chưa làm được. Em cần một sự trợ giúp, ít nhất là một niềm tin từ người thân của em, từ cái người thân cận em nhất cho em, để truyền thêm sức mạnh cho em, để em bước ra khỏi vùng tối tăm, cái khu rừng đen tối, hay là con quái thú nó đang thao túng em. Mà một người mà không có một cái khả năng kiểm soát cái tôi của mình, quản chế phiền não của mình, quản chế những con quái thú của mình, thì rất là khó, thậm chí là không thể làm được điều đó. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Hành trình sống tỉnh thức, nơi chúng ta cùng nhau tìm hiểu và thực hành những bài học về cuộc sống, thiền định và tâm linh. Mỗi tập podcast, chúng tôi sẽ mang đến cho bạn những chủ đề giúp nâng cao sự tỉnh thức, hạnh phúc và bình an trong cuộc sống. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề vô cùng quan trọng trong cuộc sống hiện đại, tập sống lạnh lùng và im lặng đúng thời điểm. Đây là một trong những bài chia sẻ của thầy Minh Niệm về cách ứng xử và tạo dựng sự bình an nội tâm qua việc tập trung vào sự im lặng đúng lúc. Chủ đề này không chỉ giúp chúng ta làm chủ cảm xúc mà còn phát triển khả năng nhận diện và xử lý các tình huống căng thẳng một cách tỉnh táo và hiệu quả. Phần 1. Giới thiệu chủ đề và phân tích lạnh lùng và im lặng đúng thời điểm là gì? Trong xã hội ngày nay, khi mọi thứ xung quanh đều hối hả và náo nhiệt, việc biết khi nào nên lạnh lùng và im lặng là một kỹ năng sống rất quan trọng. Lạnh lùng ở đây không phải là sự thờ ơ, mà là khả năng giữ bình tĩnh và không để bản thân bị cuốn vào những cảm xúc tiêu cực. Lợi ích của việc sống lạnh lùng và im lặng đúng lúc. Khi ta biết im lặng đúng lúc, ta không chỉ bảo vệ được bản thân khỏi những căng thẳng không cần thiết mà còn tạo ra không gian để suy nghĩ, lắng nghe và nhìn nhận mọi việc một cách sáng suốt hơn. Đây là cách để tránh phản ứng vội vàng và nuôi dưỡng sự bình an nội tâm. Thực hành lạnh lùng và im lặng trong cuộc sống. Việc thực hành này không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng khi chúng ta có thể làm chủ được bản thân trong những tình huống khó khăn, ta sẽ thấy mình trưởng thành hơn và cuộc sống cũng trở nên dễ dàng hơn. Đôi khi, im lặng là một hình thức bảo vệ bản thân, và đôi khi, đó là cách tốt nhất để giữ hòa khí trong các mối quan hệ. Phần 2. Các câu chuyện thiền định Phật giáo minh họa chủ đề. Câu chuyện Người tu sĩ và gió lớn. Trong một lần đi qua một cánh đồng, một vị tu sĩ gặp một trận gió lớn. Người tu sĩ không phản ứng, chỉ đứng im, chờ cho gió qua. Một người thầy hỏi, tại sao con không cố gắng chống lại gió? Vị tu sĩ trả lời, gió không thể bị đánh bại bằng sức mạnh. Cũng như vậy, không phải tất cả mọi chuyện đều cần phản ứng. Khi chúng ta đứng im, chúng ta sẽ không bị cuốn theo sự xô đẩy của hoàn cảnh và sẽ có thể tìm ra cách giải quyết một cách sáng suốt hơn. Ý nghĩa câu chuyện là, trong cuộc sống, những cảm xúc tiêu cực giống như gió lớn, và đôi khi, cách tốt nhất là chúng ta không phản ứng ngay lập tức mà hãy đứng im, quan sát và để sự bình an trở lại. Câu chuyện Người con trai và cha. Có một người con trai tức giận vì bị cha phê bình. Cậu ấy bỏ đi và ngồi dưới gốc cây, cảm thấy tức giận và không muốn nói chuyện với ai. Cha cậu đến gần và hỏi,
con có biết rằng sự tức giận sẽ làm tâm hồn con mệt mỏi và mất đi sự bình an không? Cậu con trai trả lời, nhưng con không thể kiềm chế được sự tức giận. Cha cậu mỉm cười và nói, khi con không thể làm gì với cơn giận của mình, ít nhất hãy im lặng và để nó qua đi. Bởi chỉ trong sự im lặng, con mới có thể nhìn thấy được sự thật. Ý nghĩa câu chuyện là, đôi khi cảm xúc dâng trào, sự im lặng là liều thuốc tốt nhất để làm dịu đi tâm hồn và giúp chúng ta nhìn nhận vấn đề một cách sáng suốt. Câu chuyện Con đường mưa. Một người thiền sinh đang đi trên con đường mưa. Khi một cơn mưa lớn ập đến, anh ta không vội vàng tìm chỗ trú. Một người đi đường hỏi, tại sao anh không trú mưa? Người thiền sinh trả lời, mưa chỉ là mưa, và tôi chỉ là tôi. Không cần phải phản ứng ngay với mọi thứ xảy ra. Tôi biết mưa sẽ qua đi, và tôi cũng biết rằng tôi sẽ không bị ướt nếu tôi chỉ thả lỏng và không vội vã. Ý nghĩa câu chuyện là, cuộc sống có rất nhiều điều xảy đến ngoài tầm kiểm soát của chúng ta. Tuy nhiên, thay vì phản ứng mạnh mẽ, đôi khi chúng ta chỉ cần im lặng và cho phép mọi thứ tự nhiên diễn ra. Câu chuyện Bài học từ một con rùa. Một con rùa đang di chuyển chậm chạp trong khu rừng. Những con thú khác đi qua và cười nhạo sự chậm chạp của nó, nhưng con rùa không hề bận tâm. Nó chỉ tập trung vào từng bước đi của mình. Cuối cùng, khi một trận lũ lớn đến, những con thú khác bị cuốn đi, còn con rùa vẫn an toàn trong chiếc vỏ của mình. Ý nghĩa câu chuyện là, sự im lặng và tập trung vào hiện tại giống như sự chậm rãi của con rùa. Khi chúng ta học cách điềm tĩnh và không phản ứng ngay lập tức với môi trường xung quanh, chúng ta sẽ có thể vượt qua mọi khó khăn một cách an toàn. Câu chuyện Nhà sư và khách. Một nhà sư đang ngồi thiền trong chùa. Một người khách đến và bắt đầu hỏi nhà sư rất nhiều câu hỏi. Nhà sư không trả lời ngay mà tiếp tục ngồi yên, lắng nghe và thiền định. Người khách cảm thấy không hài lòng và hỏi, tại sao thầy không trả lời tôi? Nhà sư mỉm cười, vì sự im lặng là cách tốt nhất để tìm kiếm câu trả lời trong bản thân. Khi bạn nói quá nhiều, bạn sẽ không còn chỗ cho những lời khôn ngoan. Ý nghĩa câu chuyện là, trong cuộc sống, có những lúc chúng ta cần dừng lại, lắng nghe và không phản ứng ngay lập tức. Im lặng có thể là sự trả lời sâu sắc nhất. Phần 3. Kết luận. Việc sống lạnh lùng và im lặng đúng thời điểm không có nghĩa là trở nên vô cảm hay không quan tâm. Nó là khả năng nhận thức và kiềm chế cảm xúc, giúp chúng ta tránh những phản ứng tiêu cực và nhìn nhận cuộc sống một cách sáng suốt hơn. Im lặng không chỉ là một công cụ để giải quyết vấn đề mà còn là cách để bảo vệ sự bình an trong lòng. Lời khuyên thực hành. 1. Lắng nghe bản thân. Khi cảm thấy bực bội hay căng thẳng, hãy dành chút thời gian để im lặng và lắng nghe cảm xúc của mình. Điều này giúp bạn hiểu rõ hơn về bản thân và tình huống. 2. Dừng lại trước khi phản ứng. Hãy thử áp dụng thói quen dừng lại vài giây trước khi phản ứng với một tình huống khó khăn. Điều này giúp bạn không vội vàng đưa ra quyết định sai lầm. 3. Thực hành thiền định. Thiền là một cách tuyệt vời để tập luyện sự im lặng trong tâm trí và giúp bạn duy trì sự tỉnh thức trong mọi tình huống. Lời kết. Hãy nhớ rằng, trong thế giới đầy ồn ào này, sự im lặng là một sức mạnh vô hình. Chúng ta có thể chọn im lặng để tạo ra sự bình yên, không chỉ cho chính mình mà còn cho những người xung quanh. Chúc các bạn có thể áp dụng những bài học này vào cuộc sống hàng ngày để trở nên bình an và tỉnh thức hơn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập podcast hôm nay. Nếu bạn thấy chủ đề này hữu ích, đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ với bạn bè và để lại chia sẻ cảm nhận của bạn. Chúc quý vị thính giả có một ngày an lành và đầy tỉnh thức. Hẹn gặp lại trong những tập tiếp theo. Nam Mô A Di Đà Phật.